Hy vọng tiệm thuốc này có thể mua được loại thuốc cuối cùng, bằng không thang thuốc sắc ra, tác dụng sẽ giảm đi đáng kể. May mắn thật vẫn còn phần cuối cùng. Ông chủ, giúp tôi gói loại thuốc cuối cùng trên đây. Này, bán thang thuốc này cho tôi trả giá gấp đôi. Đông Phương Vân, đẹp là có quyền sao? Tất cả đều phải xoay quanh cô hả? Tôi nói này, cô có biết thứ tự trước sau không hả? Hai vị, thuốc này chỉ còn 1 phần thôi. Bán cho ai hai người tự thương lượng đi. Gấp 10 lần tiền thuốc. Bán hay không bán? Bán. Phần thuốc này bán cho cô. Dù cô có mang loại thuốc này về, cũng không cứu sống được người uống thuốc đâu. Nói rõ cho tôi nghe xem nào. Lời anh nói là có ý gì? Bệnh nhân chắc hẳn là tức ngực khó thở, thường xuyên hôn mê, và tim thường xuyên ngừng đập đột ngột, đúng không? Sao anh biết? Tôi còn biết, theo thời gian trôi đi, thời gian bệnh nhân hôn mê ngày càng dài, tần suất tim ngừng đập đột ngột ngày càng nhanh. Không quá 7 ngày, người đó chắc chắn sẽ từ trần. Nếu anh đã biết bệnh tình, vậy anh nhất định biết cách cứu chữa. Tôi ra lệnh, anh lập tức về cùng tôi để cứu ông nội tôi. Xin cô hãy nhận rõ hiện thực và sửa lại thái độ khi cầu xin người khác. Cầu xin anh. Anh có biết tôi là ai không? Cô là ai? Tôi chính là cháu gái duy nhất của nhà họ Đông Phương, Đông Phương Vân. Tôi mặc kệ cô là Đông Phương Vân hay Tây Phương Vân, liên quan gì đến tôi? Chẳng lẽ cô chính là Đông Phương Vân đại tiểu thư, con gái cưng của gia tộc Đông Phương, một trong 3 đại gia tộc ở Trung Hải sao? Đúng vậy. Gia chủ nhà họ Đông Phương, Đông Phương Hạo Nhiên, chính là ông nội tôi. Đông Phương Hạo Nhiên, cái tên này nghe hơi quen tai nhỉ? Này cậu nhóc, cậu có biết cô ấy là ai không mà nói chuyện với cô ấy như thế? Đông Phương đại tiểu thư, vị thuốc này tôi tặng ngài. Tôi không dám thu tiền của nhà họ Đông Phương các ngài. Tôi bán thuốc cho nhà họ Đông Phương các ngài là vinh hạnh lớn lao của tôi. Đã làm chó thì quỳ cho đàng hoàng đi. Đừng dùng giọng điệu của con người mà nói chuyện với tôi, hiểu không? Anh đứng lại cho tôi. Anh bày ra cái vẻ này chẳng phải là muốn có nhiều tiền hơn sao? 1 triệu, đủ không? 100 triệu. Đời này và cả đời sau. Ê rằng anh chưa từng thấy nhiều tiền như vậy đâu nhỉ? Sao? Còn muốn từ chối tôi sao? Giả vờ thanh cao trước mặt tôi, trước mặt tiền bạc, cũng chỉ là một con chó mà thôi. Suýt nữa quên mất, tôi còn phải về nhà sắc thuốc cho vợ nữa. Số tiền này là tiền của thang thuốc này, phần còn lại cứ coi như là tiền bo cho cô vậy. Rốt cuộc phải làm thế nào anh mới cứu ông nội tôi? Vậy cô nghĩ mạng của ông nội cô đáng giá bao nhiêu tiền? Đương nhiên là vô giá. Vậy tôi ra tay chữa bệnh cũng là vô giá. Alo. Gì cơ? Ông nội tôi bệnh nặng rồi. Anh đừng đi mà. Tôi cầu xin anh cứu ông nội tôi. Thế nào cũng được. Tôi làm trâu làm ngựa cho anh cũng được. Đi thôi. Nhớ kỹ, tiền không phải là vạn năng. Nếu không phải nể tình cô có lòng hiếu thảo, tôi sẽ không ra tay đâu. Cảm ơn anh. Làm trâu làm ngựa mặc tôi sai khiến. Nhớ kỹ, đây là cô nói đấy nhé. Cấp cứu. Chú ơi, chú cản cháu làm gì vậy? Cháu đưa bác sĩ đến chữa bệnh cho ông nội. Chú mau cho bọn cháu vào đi. Tiểu Vân, dẫn cái tên nhà quê này đến. Đông Phương Hùng, muốn cứu ông nội cháu hay muốn hại ông nội cháu đây? Sao cháu có thể hại ông nội cháu được chứ? Ngài Tô, anh ấy thật sự biết y thuật. Biết y thuật hả? Vậy thì giấy phép hành nghề y của cậu lấy ra đây cho tôi xem. Chú thấy cậu ta ngay cả tên thuốc còn không nhận biết hết được ấy chứ. Tiểu Vân, chú đã mời đến chuyên gia tim mạch và mạch máu não uy tín nhất thành phố Trung Hải đến. Người ta sắp đến rồi. Cháu đừng ở đây làm vướng chân nữa. Nếu các người thật sự
để cái ông Ngô chuyên gia này phẫu thuật cho các người, thì ông cụ Đông Phương từ trần chắc rồi. Tên nhà quê, mày nói bậy bạ cái gì thế hả? Dám nguyền rủa cha tao. Đông Phương Vân, sao con càng ngày càng không hiểu chuyện vậy? Dẫn cái tên nhà quê này đến, rốt cuộc con có ý đồ gì? Tôi nói đều là sự thật. Trên thế giới này, ngoại trừ tôi, không ai có thể chữa khỏi bệnh cho ông ấy. Mày nói bậy, mày cút ra cho tao. Cánh tay của tôi, cánh tay của tôi. Buông tay. Mày, còn cả nữa, tao sẽ khiến mày không thấy mặt trời ngày mai. Mày đợi đấy cho tao. Chúng ta vào thôi. Canh chừng cửa cho kỹ. Đông Phương Hạo Nhiên, anh làm gì vậy? Nếu ông nội tôi có chuyện gì, đời này tôi sẽ không tha cho anh đâu. Ông nội ông tỉnh rồi. Cuối cùng ông cũng tỉnh rồi. Tiểu Vân, đừng khóc. Ông nội không sao rồi. Ông nội bây giờ cảm thấy rất nhẹ nhõm. Ông nội, lần này ông có thể tỉnh lại là nhờ có Tô Thần Y. Nếu không có ngài ấy, cháu thật sự không biết phải làm sao. Rất biết ơn Tô Tiểu Hữu đã cứu mạng tôi. Tôi đại diện cho toàn bộ gia tộc Đông Phương ở đây, xin cảm ơn. Lão gia không cần khách sáo. Danh hiệu Địa Thập Tam năm đó cũng đã trấn áp không ít người đấy nhỉ? Chẳng lẽ Tô Tiểu Hữu cậu cũng là? Không ngờ còn có thể gặp lại đồng đạo. Khoan đã, cậu dùng phương pháp gì để chữa trị giúp tôi vậy? Huyền Hồ Tam Thức. Bái kiến Minh Vương đại nhân. Đa tạ ơn cứu mạng của Minh Vương đại nhân. Chỉ là một cái danh hiệu nhỏ, không đáng nhắc đến. Ông nội, ông đang làm gì vậy? Tiểu Vân, mau qua đây quỳ xuống, cầu Minh Vương nhận cháu làm đồ đệ. Đây là cháu gái tôi, Đông Phương Vân, là người có thiên phú võ đạo nhất trong toàn bộ gia tộc Đông Phương chúng tôi. Xin ngài nhận con bé làm đồ đệ. Lão Phù nguyện làm trâu làm ngựa cho ngài. Nhận đồ đệ. Cầu ngài Tô nhận Vân Nhi làm đồ đệ. Trước đó cô đã đồng ý với tôi, cô sau này làm trâu làm ngựa mặc tôi sai khiến. Tại sao tôi phải làm chuyện thừa thãi này, lại còn phải nhận cô làm đồ đệ? Tôi có thể dâng hiến tất cả của mình, tất cả mọi thứ của tôi. Vậy được thôi. Vậy bây giờ cô hãy thực hiện lời hứa của mình đi. Sao? Hối hận rồi hả? Tôi đáp ứng ngài. Không, tôi không làm được. Được. Muốn làm đồ đệ của tôi, nhất định phải có giới hạn và khí tiết. Vâng, sư phụ. Hay quá. Hỏng rồi, suýt nữa quên mất chuyện chính. Thật là, thằng nhóc này đã ngủ trên vai mình hơn 1 tiếng rồi. Từ Giai ức, rốt cuộc khi nào mới tỉnh đây? Tô Hằng, đồ khốn, tỉnh dậy cho tôi. Xin lỗi nhé, vừa nãy tôi mơ thấy con bò cái nhà tôi đang vuốt ve nó. Bò cái? Anh mới là bò cái ấy, cả nhà anh đều là bò cái. Nếu tôi không nhìn nhầm, cô sắp gặp tai ương đổ máu rồi. Anh lợi dụng tôi thì thôi đi, anh lại còn nguyền rủa tôi gặp tai ương đổ máu. Bà dì của cô chẳng phải đến thăm rồi sao? Thế nào, tôi không nhìn nhầm chứ? Cái này của cô ấy là do sinh hoạt không điều độ lâu ngày, dẫn đến rối loạn kinh nguyệt, cộng thêm thể hàn gây ra. Tuy nhiên, tôi có cách giúp cô giảm bớt triệu chứng. Anh định giúp tôi giảm bớt thế nào? Dùng cái này. Đồ khốn, anh lại bắt nạt tôi.
Đừng tưởng anh giúp Từ Gia ức tôi chữa bệnh là tôi sẽ cảm ơn anh. Tô Hằng tôi chỉ là một người bình thường, không cần cô cảm ơn. Vừa nãy, chẳng phải tôi cũng dựa vào người cô rất lâu, phải không? Đúng rồi, cái triệu chứng này của cô ấy phải điều trị theo liệu trình. Điều trị theo liệu trình là thế nào? Mỗi tháng cô đến tìm tôi 3 lần. Quảng Trừng, anh là bác sĩ hả? Anh xuống núi đến Tùng Châu làm bác sĩ sao? Không, tôi đến tìm vợ tôi. Hôn ước. Vợ. Thế, cô ấy có phải là đẹp lắm không? Nếu không phải sư phụ nói muốn giải đáp bí ẩn thân thế của mình, thì nhất định phải lấy được cô Lâm, người đã được đính ước từ trong bụng mẹ này. Thì ai mà muốn kết hôn chứ? Đây chẳng phải là tổng giám đốc của Khuynh Thành Quốc tế, Lâm Mộng Kỳ sao? Sao, cô quen vợ tôi hả? Cái thằng nhóc hỗn xược này dám khoác lác nói Lâm Mộng Kỳ là vợ anh. Hay là chúng ta đánh cược đi. Cược thì cược chứ. Nếu Lâm Mộng Kỳ là vợ anh thật, tôi sẽ đồng ý một yêu cầu của anh, vô điều kiện. Được. Thế nếu Lâm Mộng Kỳ là vợ tôi, cô sẽ đồng ý một yêu cầu của tôi. Lâm Mộng Kỳ, tôi muốn xem thử rốt cuộc là thần thánh phương nào lại có tư cách làm đàn ông của Lâm Mộng Kỳ tôi. Tiểu Ức, sao cậu lại đến đây? Tớ muốn cho cậu một bất ngờ mà. Đúng rồi Mộng Kỳ, vừa nãy em thấy một thằng nhóc hỗn xược trên xe. Nó dám nói cậu là vợ nó. Cậu nói xem có buồn cười không? Hắn ở đâu? Anh ở đây. Anh là Tô Hằng. Vợ ơi, thời gian gấp rút, chúng ta mau về nhà thôi. Anh nhớ em quá đi được. Giữa chúng ta quả thật có hôn ước, nhưng đây đều là do trưởng bối sắp đặt. Đó không phải ý định ban đầu của tôi. Tôi khuyên anh, tốt nhất đừng có ý đồ xấu gì. Xong rồi, mình thua rồi. Mình không sống nữa. Tiểu Ức, xin lỗi, em tự bắt xe về biệt thự đi, chị còn có chút chuyện cần xử lý. Lâm Trấn Quốc. Tiểu Hằng, nhanh. Ông đợi cháu lâu rồi. Ông nội, ông thương Tiểu Kỳ nhất đúng không? Đúng vậy. Ông nội chỉ có một đứa cháu gái ruột là cháu. Không thương cháu thì thương ai? Vậy ông nội, cháu muốn ly hôn với anh ta. Có phải Tiểu Hằng quá hoàn hảo rồi, khiến cháu tự ti đúng không? Ông nói gì cơ? Hoàn hảo? Ông xem anh ta có dính dáng gì đến hai chữ đó không? Cô vợ nhỏ, em đừng giận. Giận sẽ khiến người ta già đi đấy. Anh đừng gọi bừa. Tiểu Hằng, Tiểu Kỳ đúng là hơi xấu, tính cách hơi nóng này, tính khí hơi tệ một chút. Nhưng mà cháu đừng chê bai con bé. Cứ dùng tạm đi. Lâm lão gia, ông nói gì vậy? Một cô gái ưu tú như Mộng Kỳ, sao cháu lại chê bai được? Ông nội, nếu ông nhất quyết bắt cháu ở bên anh ấy cũng được, nhưng cháu tuyệt đối sẽ không giao bản thân mình cho anh ta. Cháu về công ty làm việc đây, ông bảo anh ta tự lo liệu đi. Lâm lão gia, ông cố ý chọc tức để Mộng Kỳ đi, là có chuyện gì muốn nói với cháu đúng không? Tính cách của Tiểu Kỳ mạnh mẽ như vậy, vẻ ngoài khiến người lạ không dám đến gần. Nhưng ông biết, đây đều là do con bé giả vờ. Bố mẹ Tiểu Kỳ mất sớm, năm 20 tuổi, kế thừa toàn bộ sản nghiệp của ông. Cho nên, con bé không thể không trở nên mạnh mẽ. Mặc dù con bé khiến cháu không dễ chịu, nhưng ông vẫn hy vọng cháu bao dung cho con bé nhiều hơn. Lão gia ngài yên tâm, Mộng Kỳ bây giờ đã là vợ trên danh nghĩa của cháu rồi. Cháu nhất định sẽ không để cô ấy chịu ấm ức. Tiểu Hằng, ông còn một chuyện muốn nhờ cháu, đó là mời cháu vào làm ở Khuynh Thành Quốc tế.
Đây là ấn tín nguyên lão của công ty Khuynh Thành. Chỉ có một cái. Theo tính cách của Tiểu Kỳ, cháu đi làm buổi sáng, buổi chiều con bé sẽ đuổi việc cháu. Nhưng có ấn tín nguyên lão này, con bé sẽ không đuổi việc cháu được. Lão gia, tại sao ông lại nhất quyết muốn cháu vào làm ở Khuynh Thành Quốc tế vậy? Kể từ khi ông giao công ty cho Tiểu Kỳ, những cổ đông cũ kia đều ngấm ngầm dùng thủ đoạn đen tối để đối phó với Tiểu Kỳ. Cháu hiểu rồi. Ngày mai cháu sẽ đến công ty làm việc. Nếu đã vậy, thế thì ông yên tâm rồi. Đây là chìa khóa biệt thự của Tiểu Kỳ. Con bé vẫn luôn sống một mình. Cháu phải nắm bắt cơ hội đấy nhé. Ông còn muốn bế chắc sớm nữa cơ. Quả không hổ danh là huynh đệ kết nghĩa của lão sư phụ đê tiện nhà ta. Đến cả cháu gái mình cũng lừa gạt. Nhưng mà mình thích. Mộng Kỳ, cái mà chuyện xảy ra tối qua, có chuyện gì thì em cứ nói đi. Lề mề như đàn bà ấy. Đồ khốn nạn. Người ta vốn dĩ là đàn bà mà, là con gái mà. Mộng Kỳ, Phú Thiên Dương, mấy ngày nay anh ở nước ngoài, không có một khoảnh khắc nào là không nghĩ đến em. Phú Thiên Dương, anh là thiếu gia của tập đoàn Thịnh Phú, sao cả ngày lại làm những chuyện ghê tởm như vậy? Bó hoa này là anh đặc biệt dành tặng em. Anh bị điếc hả? Cô ấy nói không cần anh không nghe thấy sao? Thằng nhóc này là ai? Tôi chính là ông. Ông tài xế, anh ấy là ông tài xế mới được điều đến gần đây của tôi. Lâm Mộng Kỳ, em chắc chắn muốn trở mặt với tôi vì một tên tài xế sao? Chẳng lẽ hai người có gian tình? Dương Thiếu, xin anh hãy tự trọng. Tôi và anh ngoài hợp tác kinh doanh ra, không có bất kỳ mối quan hệ nào. Tôi nói này, Dương đại thiếu gia, anh là loại con quay hả? Anh nói gì? Cái con quay này ấy, đúng là đáng ăn đòn. Thằng tạp chủng, mày dám đánh tao? Bố mày chưa dạy mày đánh là yêu, mắng là thương hả? Bố tao chỉ dạy tao đụng vào người của tao sẽ khiến hắn phải trả lại gấp ngàn lần. Thôi đi, đằng sau tập đoàn Thịnh Phú có người chống lưng, không đơn giản đâu. Nếu chọc vào bọn họ, e rằng đến lúc đó sẽ gặp nguy hiểm. Vợ ơi, em đang lo cho anh hả? Tôi cho anh đi chưa? Xin lỗi đi. Chần chừ một giây, một bạt tay. Lâm đại tổng tài, cầu xin cô, bảo tài xế của cô thả tôi ra đi. Cút đi. Phú Thiên Dương nổi tiếng là thù dai nhớ lâu. Sau này anh chú ý một chút, đừng xảy ra chuyện gì. Vợ ơi, em yên tâm đi. Anh còn chưa khiến em lấy thân báo đáp anh mà. Sao anh nỡ xảy ra chuyện để em thủ tiết được? Anh là đồ khốn. Tổng tài, xảy ra chuyện rồi. Các cổ đông lại bắt đầu gây rối. Người đẹp ơi. Triệu Thiên, cô có thể kể cho tôi nghe một chút đầu đuôi câu chuyện không? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Anh là... Tôi là... Thân phận của tôi là một bí mật. Cô chỉ cần biết tôi có mối quan hệ không tầm thường với Lâm tổng của các cô là được rồi. Chuyện là thế này, công ty chúng tôi vốn dĩ đang hợp tác với tập đoàn Thịnh Phú. Giai đoạn đầu đã đầu tư một lượng lớn vốn. Nhưng vừa nãy tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Phú, Phú Thiên Long lại đột nhiên gọi điện, nói muốn chấm dứt hợp tác. Chấm dứt thì chấm dứt thôi, đổi đối tác khác chẳng phải được rồi sao? Nhưng số vốn chúng tôi đã đầu tư, tập đoàn Thịnh Phú từ chối hoàn trả. Bây giờ các cổ đông đồng loạt gây khó dễ, muốn Lâm tổng bán đi cổ phần của mình để bù đắp vào khoản thiếu hụt vốn này. Sau đó, những cổ đông đó sẽ nhân cơ hội mua cổ phần của Mộng Kỳ, nhân đó làm suy yếu quyền phát ngôn và quyền cổ phần của cô ấy. Đúng là thủ đoạn cao minh. Không ngờ sự trả thù lại đến nhanh như vậy. Nếu các người đã muốn chơi, tôi sẽ cùng các người chơi một trận ra trò. Vậy có phải là chỉ cần đòi lại được khoản tiền đầu tư này, vấn đề sẽ được giải quyết dễ dàng không? Nói thì đúng là như vậy, nhưng khoản tiền đó đâu dễ lấy lại như vậy chứ. Đi thôi, cô đưa tôi đến tập đoàn Thịnh Phú. Anh muốn làm gì? Anh không phải là muốn một mình đi lấy lại khoản tiền đó chứ? Đâu phải một mình, chẳng phải còn có cô sao? Đằng sau tập đoàn Thịnh Phú là thanh long các thế lực võ giới, số một Tùng Châu đấy. Hai chúng ta đi.
Chẳng phải là tự chui đầu vào hang cọp sao? Tôi sẽ nói chuyện đàng hoàng với họ, tin rằng họ sẽ trả tiền thôi. Quan đã đừng động thủ. Chẳng phải quân tử đều nói chuyện lý lẽ sao? Lúc tôi mới đến là muốn nói chuyện lý lẽ, nhưng các người lại ra tay trước. Bây giờ tôi đã có hứng rồi, các người lại muốn nói chuyện lý lẽ. Bọn họ thật khó chiều. Đúng vậy anh, là chúng tôi có mắt không thấy Thái Sơn. Chúng tôi lập tức trả lại tất cả khoản đầu tư của Khuynh Thành Quốc tế. Anh thấy có được không? Chi phiếu tiền mặt. Chỉ có bấy nhiêu đây thôi sao? Lâm tổng cô ấy chỉ đầu tư bấy nhiêu đây. Trên hợp đồng viết rõ ràng rành mạch bằng giấy trắng mực đen. Lâm tổng là Lâm tổng, tôi là tôi mà. Tôi đã giúp anh dạy dỗ nhân viên dưới quyền của anh, không phải nên cho thêm chút tiền bồi dưỡng sao? Vậy thì tiền bồi dưỡng anh định lấy bao nhiêu? Không nhiều đâu, chỉ là một con số nhỏ. 100 triệu thôi. 100 triệu? Sao, thấy ít hả? Hay là thêm 200 triệu nữa? Được, tôi cho. Mau gọi điện cho bố tôi, bảo ông ấy mời tam các chủ của Thanh Long Các tới. Hôm nay tôi không xử lý thằng danh con này. Phú Thiên Dương thề không làm người. Tô Hằng, hóa ra anh lợi hại như vậy. Bình thường thôi, tôi chỉ là một tài xế nhỏ. Anh thật sự chỉ là một tài xế. Rốt cuộc anh làm nghề gì vậy? Tôi không tin. Thân thủ tốt như vậy lại đi làm tài xế, chẳng phải là lãng phí tài năng sao? Cái này cũng bị cô phát hiện ra rồi. Nói thật cho cô biết, thật ra thân phận thật sự của tôi là một sát thủ. Lại lừa tôi, đồ ngốc mới tin anh. Cô không tin hả? Vậy cô nói ra một tên xấu đã từng ức hiếp cô. Chỉ cần 3 ngày, hắn sẽ biến mất vĩnh viễn. Thật sao? Cô hình như có tâm sự. Nếu không ngại thì có thể nói cho tôi nghe thử xem. Không có. Vợ ơi, sao sắc mặt kém vậy? Có phải cơ thể không khỏe không? Anh đến đây làm gì? Với lại đây là công ty, anh đừng có gọi lung tung. Được rồi vợ ơi, em đừng giận nữa. Anh đã giúp em giải quyết xong chuyện rồi. Anh đừng làm loạn nữa, em còn có việc phải xử lý. Lâm tổng, có phải tiền vốn vẫn chưa thu hồi được không? Vương Bình Nguyên. Xin lỗi Lâm tổng, tôi đã không ngăn được Vương tổng. Không sao, ra ngoài đi. Theo tôi thấy, ngài vẫn nên bán số cổ phần đang giữ đi, để cân bằng sổ sách. Nếu không, sẽ gây ra cho công ty những tổn thất khó lường. Được, tôi bán. Được. Lâm tổng đưa ra quyết định dứt khoát, xứng đáng là người chèo lái công ty. Nhóc con, mày là ai? Mày cầm hợp đồng làm gì? Tôi cầm hợp đồng đương nhiên là để mua cổ phần chứ sao? Mày đến đây để gây cười hả? Mày có biết 200 triệu là to cỡ nào không? Vương tổng, xin ông nói chuyện tôn trọng một chút. Ông có tiền không sai, nhưng đó không phải là lý do để ông cảm thấy ưu việt, càng không có tư cách sỉ nhục anh ấy. Quả nhiên là một cô gái ngoài lạnh trong nóng, không chịu được khi thấy chồng mình bị bắt nạt. Chúng ta đừng vì anh ta mà chậm trễ công việc, mau đưa hợp đồng đây. Tô Hằng, đưa hợp đồng cho anh ta đi, chuyện này không phải là thứ anh có thể giải quyết. Từ hôm nay trở đi, tôi chính là một trong những cổ đông của Khuynh Thành Quốc tế rồi. Thằng nhóc mày làm gì đấy? Không có một xu nào, mày dám ký tên vào hợp đồng hả? 300 triệu, đủ không? Thế nào, có phải là bị chồng làm cho choáng ngợp rồi không? Anh lấy đâu ra nhiều tiền thế? Anh vừa mới đến chỗ Phú Thiên Dương một chuyến, hắn ta tự nguyện trả lại, hơn nữa còn cho thêm 100 triệu tiền công. Nổ cũng phải có giới hạn chứ. Không biết tờ sách này là thật hay giả? Thật hay giả anh ra ngân hàng kiểm tra một cái là biết ngay thôi.
Đường Như. Cứu tôi. Cứu tôi với. Thằng nhóc, cả phụ nữ của lão tử mà mày cũng dám đụng vào. Phú Thiên Dương, thật đúng là phiền phức mà. Đúng là oan gia ngõ hẹp mà thằng nhóc. Buổi sáng hôm nay mày không phải rất ngông cuồng sao? Đáng tiếc, lát nữa mày sẽ bị đánh cho thành đầu heo. Hôm nay tôi không rảnh đánh anh, mời anh tránh ra. Nếu anh thật sự muốn ăn đòn thì đợi tôi làm xong việc rồi nói. Tao không ngại cho mày biết sự thật này. Cha tao đã mời tam các chủ của Thanh Long Các đến rồi. Mày đừng sợ nhé, tôi khó chịu quá. Xem ra hôm nay không thể nào đến tổng bộ Thanh Long Các rồi. Thằng danh con, dám coi thường ông, đứng lại cho ông. Thằng danh con, có giỏi thì đợi tam các chủ đến đây đi. Tôi sợ quá, tôi sợ anh lây bệnh thiểu năng cho tôi quá. Chạy đi, thằng nhóc, chạy tiếp đi. Có biết đây là địa bàn của tam các chủ không? Thằng nhóc, hôm nay mày không sống nổi đâu. Thằng nhóc đó ở đâu? Tam các chủ chính là thằng tạp chủng này. Tô lão đại, sao lại là ngài? Tam các chủ, hắn chỉ là một tài xế nhỏ thôi. Lão đại cái gì mà lão đại? Mau giúp tôi dạy dỗ hắn đi, tôi dạy dỗ cậu thì có. Tam các chủ, tôi là con trai của Phú Thiên Long, Phú Thiên Dương. Người ngài muốn dạy dỗ là hắn, chứ không phải tôi. Phú Thiên Long, Phú Thiên Long là cái thá gì? Hôm nay tôi phải dạy dỗ cậu thật tốt. Cái đồ có mắt không tròng nhà cậu, cho cậu nhớ đời. Tô lão đại, ngài tha cho tôi một mạng đi. Dương đại thiếu, hôm nay tôi đã tha cho anh 2 lần rồi. Tục ngữ có câu, chuyện không quá 3 lần. Chỉ cần ngài có thể tha cho tôi, điều kiện gì cũng được. 100 triệu chuyển thẳng vào tài khoản của Khuynh Thành Quốc tế. Tô đại gia ngài yên tâm, tiền chưa đến tôi sẽ không thả người. Ngài cứ vào tận hưởng đi. Mời. Đồ khốn nạn nhà anh. La cái gì mà la? Tôi đang mơ đẹp mà. Đồ cầm thú nhà anh đã làm gì tôi? Cô đừng có vu khống người khác nhé. Tối qua tôi đã cứu cô đấy. Cô bị người ta chuốc thuốc rồi. Anh cứu tôi. Vậy sao bây giờ tôi lại không mặc quần áo, còn biến thành bộ dạng này nữa? Đây là để độc tố trong cơ thể cô được thải ra ngoài, nên phải tăng cường tiết mồ hôi chứ. Còn cô thì sao? Sau này hãy giữ mình trong sạch, đừng đến những nơi như thế nữa. Này, anh đã cứu người ta là có thể tùy tiện sỉ nhục người ta sao? Ai không giữ mình trong sạch chứ? Người ta rõ ràng vẫn còn. Ai muốn nói mấy chuyện này với anh chứ? Thôi được rồi, vì cô cũng tỉnh rồi. Tôi phải đi đưa vợ đi làm đây. Không, anh đừng đi mà. Cởi trói cho tôi đi chứ. Cảm ơn anh đã cứu tôi nhé. Tôi tên là Đường Như. Tô Hằng. Chỉ cần đợi được người của tổng các Thanh Long Các về chuyện sát thủ, mọi chuyện sẽ sáng tỏ. Tiểu soái ca, đến chơi với chị một lát đi. Không rảnh, tự về nhà mà chơi. Đi khách sạn với chị đi. Chị muốn nói chuyện với em thật kỹ.
Được. The film was translated and narrated by M Media. Nói đi. 2 lần cô tiếp cận tôi, dụ dỗ tôi, rốt cuộc là mục đích gì? Đã bị anh phát hiện rồi, tôi chịu thua. Nhưng tôi muốn biết, làm sao anh phát hiện tôi không phải người bình thường? Chuyện này khó lắm sao? Ngay từ khi cô xuất hiện, tôi đã phát hiện ở kẽ ngón cái và ngón trỏ của cô có một vết chai. Đó là kết quả của việc cầm vũ khí quanh năm. Vậy lần trước em không hạ gục được tôi. Lần này, tôi đoán khách sạn mà cô định đưa tôi đến đã mai phục sẵn đồng bọn của các người rồi. Tiểu soái ca, cô không cần nghĩ cách câu giờ đâu. Thiết bị phát tín hiệu trên người cô đã bị tôi gỡ xuống rồi. Định vị điện thoại cũng đã tắt. Cho nên, đồng bọn của cô họ không tìm thấy cô đâu. Muốn sát muốn lắp tùy ý. Tôi tin cô không ngán gì cả. Nhưng cô có sợ thứ khác không? Anh dám? Vậy thì dùng hành động thực tế để chứng minh rốt cuộc tôi có dám hay không. Đội trưởng, vị trí của cô bây giờ ở đâu? Chúng tôi vừa hành động bị bại lộ rồi. Thành viên của Thanh Long Các đã biến mất rồi. Đội trưởng, lẽ nào cô là thì sao? Cho dù tôi mất đi, đồng nghiệp của tôi cũng nhất định sẽ xóa sổ Thanh Long Các của các người. Hiểu lầm. Tôi nói cô có lý lẽ không vậy? Tôi đã thả cô ra rồi mà cô còn đánh tôi. Tội phạm muốn nói lý lẽ thì trước hết ngoan ngoãn chịu trói đi. Cô đừng nói lung tung nhé. Tôi là công dân tốt, thanh niên tốt. Nếu anh không phải là tội phạm, vậy tại sao gần đây lại thường xuyên tiếp xúc với Thanh Long Các? Tôi khuyên anh vẫn nên ngoan ngoãn về tổ chức với tôi để hợp tác điều tra. Tôi nói cô có biết lý lẽ không hả? Tôi vốn dĩ sắp thâm nhập vào nội bộ Thanh Long Các rồi. Nếu không phải các cô đột nhiên xuất hiện phá hỏng kế hoạch của tôi, bây giờ ngược lại còn muốn bắt tôi. Tóm lại anh phải về tổ chức với tôi. Mọi thứ sẽ dựa trên kết quả điều tra. Anh thật sự chỉ là một công dân bình thường sao? Vớ vẩn. Lý do anh thâm nhập Thanh Long Các là gì? Không thể tiết lộ. Vì anh có thân thủ tốt như vậy. Hay là thế này, sau này anh sẽ hỗ trợ tôi điều tra và luôn có mặt khi cần. Tôi từ chối. Tuy nhiên, về chuyện Thanh Long Các này, tôi có thể hợp tác với cô. Cô cung cấp thông tin cho tôi hỗ trợ cô tiêu diệt bọn chúng. Thế cũng tốt. Vậy anh có thể cút rồi. Gọi điện cho người nhà của anh, bảo họ đến đón anh đi. Tôi đưa số điện thoại vợ tôi cho cô. Cô gọi cho cô ấy đi. Alo, có phải người nhà của ông Tô không? Đây là tổ chức tuần tra Tùng Châu. Chồng bà bị bắt ở quán rượu rồi. Phiền bà đến đón anh ấy. Bà bảo anh ấy tự về đi. Vợ ơi, sao em lại ở đây? Anh đừng gọi tôi như thế, thật ghê tởm. Nếu không phải tối qua trên đường tan làm, tôi nhìn thấy anh ôm người phụ nữ khác vào khách sạn. Tôi còn không biết anh là loại người như vậy. Vợ ơi, sự việc không phải như em nghĩ đâu. Em nghe anh giải thích đi. Còn nhóc thối tha, đã cả buổi chiều rồi mà cũng không mở cửa cho mình, cũng không nghe mình giải thích. Nhưng mà vì cô ấy biết ghen, vậy chẳng phải là có cảm tình với mình sao? Bắt đầu quan tâm đến mình rồi sao? Nhà đầu thối. Alo, Tô Hằng, tôi đang ở dưới lầu công ty của Tiểu Kỳ. Anh xuống đây một chuyến đi. Xuống lầu làm gì? Lát nữa tôi còn phải đến quán rượu Hoàng Triều làm việc nữa. Vậy thì tốt quá, cùng một chỗ. Chu Văn Hào. Qua đây. Anh bỏ ý định đó đi, tôi có bạn trai rồi. Được đấy. Lấy tôi làm lá chắn sao? Từ Giai ức.
Cô đang đùa với tôi đấy hả? The film was translated and Loại rác rưởi như thế này, narrated by media. cô cũng nhìn chúng được sao? Được đấy, né được cú đấm này của tôi. Cũng có chút bản lĩnh đấy. Nhóc con, mày đợi đấy cho tao. Tô Hằng, anh làm bạn trai tôi đi. Cái gì? Ý tôi là dạ làm bạn trai tôi như hôm nay ấy. Làm tôi hết hồn. Tôi còn tưởng cô muốn tôi cắm sừng Mộng Kỳ chứ. Thực ra, lần này tôi đến Tùng Châu là để trốn hôn. Trốn hôn? Chính là người vừa nãy đó. Đúng vậy. Nhà tôi là một đại gia tộc ở Trung Hải. Họ vì lợi ích gia tộc nhất quyết muốn gả tôi cho một người tôi không thích, nên tôi đã trốn ra ngoài. Vậy tiếp theo cô định làm gì? Cuối tuần tôi đưa anh về nhà. Cứ nói là gạo đã nấu thành cơm rồi. Này, cô bé, để tôi gánh hết mọi tội lỗi. Vậy tôi được lợi gì chứ? Quan hệ chúng ta thân thiết thế này, nói chuyện lợi lộc thì còn gì thú vị nữa. Hơn nữa, tôi chẳng phải đã đồng ý hứa với anh sẽ làm bất kỳ yêu cầu nào sao? Chỉ cần không phải chuyện có lỗi với Mộng Kỳ, tôi đều đồng ý với anh. Cô bé này trông ngốc nghếch, không ngờ lại tinh danh thế. Theo lời cô ấy nói, vậy thì chỉ cần là chuyện vượt quá tình bạn, một chuyện cũng không làm được. Thôi được rồi, chuyện tối nay tôi sẽ nói với Mộng Kỳ. Vậy được, cô về trước đi, tôi còn phải đợi người ở đây. Được thôi. Vợ ơi, im mồm. Tôi không tin lời ma quỷ của anh. Vợ ơi, em bị làm sao vậy? Anh còn chưa đụng gì em, sao em đã mang thai rồi? Vợ ơi, em bị trúng độc rồi. Lại đây nhanh để anh giúp em chữa trị. Cút đi, bỏ cái tay bẩn thỉu của anh ra. Hôm nay cho dù tôi có đi đời, cũng không cần anh quản tính mạng của tôi. Dù sao anh cũng có nhiều phụ nữ như vậy, mất tôi cũng không thành vấn đề. Em im mồm cho anh. Anh là chồng em, anh không quản em thì ai quản em hả? Hơi đau một chút, em phải nhịn. Không sao đâu. Vợ ơi, em có nhớ em bắt đầu cảm thấy không khỏe từ khi nào? Tối hôm qua, sau khi tôi ăn tối ở công ty xong thì cảm thấy hơi không khỏe. Tối qua có người đã bỏ độc vào bữa tối của em. Nếu em từ trần, người hưởng lợi lớn nhất có phải là Vương Bình Nguyên không? Mỗi cổ đông của công ty đều có khả năng. Anh có một cách, có thể mang tất cả những người có cấu kết ngầm với Vương Bình Nguyên cùng lôi ra một lúc. Cách gì? Gậy ông đập lưng ông. Được, được rồi, chậm thôi. Bây giờ chúng ta nên làm gì? Đợi. Lâm tổng, nhân viên bên ngoài đều nói ngài. Lẽ nào là thật? Mục đích đã đạt được. Bây giờ mồi câu đã chuẩn bị xong, chỉ chờ bọn chúng cắn câu thôi. Người bên ngoài nói gì? Họ nói ngài sắp không xong rồi. Khi tôi cùng đường trước đây, đều là ngài đã giúp đỡ tôi. Ngài tốt bụng như vậy, sao lại thành ra thế này? Tiểu Thiên, thật ra tôi... Thôi được rồi, cô ra ngoài trước đi, tôi nghỉ ngơi một lát là được rồi. Tiểu Thiên là tâm phúc của em, cô ấy đáng tin cậy. Tại sao chúng ta lại lừa cả cô ấy? Anh biết chứ, chính là vì như vậy nên chúng ta mới không thể nói cho cô ấy sự thật. Tại sao vậy? Bà xã ngốc, em nghĩ xem, cả công ty ai cũng biết cô ấy là tâm phúc của em. Vậy em nghĩ xem, sẽ có bao nhiêu cặp mắt đang nhìn chằm chằm vào cô ấy? Nếu em nói sự thật cho cô ấy vui vẻ bước ra khỏi văn phòng của em, thì kế hoạch của chúng ta chẳng phải sẽ bại lộ sao? Hiểu chưa, bà xã ngốc? Anh mới ngốc ấy. Lâm tổng không ổn rồi. Vương Bình Nguyên muốn triệu tập hội đồng quản trị khẩn cấp, nói rằng ngài đã không còn được nữa rồi, muốn bầu lại tổng giám đốc. Tô Hằng, tôi hiểu ý anh rồi. Vương Bình Nguyên làm như vậy chắc chắn sẽ khiến tất cả người của hắn đều đứng ra ủng hộ hắn. Cứ như vậy, người của hắn đều bị lộ diện hết. Xem ra cá đã đến đông đủ rồi. Đi thôi.
Vương Bình Nguyên, bình thường tôi đối xử với anh không tệ, tại sao anh lại làm như vậy? Lâm tổng nói vậy là không đúng rồi. Tôi cũng là nghĩ cho công ty mà. Nếu ngài mà khỏe mạnh, Vương Bình Nguyên tôi tuyệt đối sẽ không nhúng tay vào vị trí tổng giám đốc này. Được rồi, tất cả những người ủng hộ Vương tổng làm tổng giám đốc, xin hãy đứng ra phía sau anh ta. Hóa ra gần một nửa công ty đều là người của Vương Bình Nguyên. Các người chắc không phải muốn cạnh tranh với tôi đấy chứ? Tôi tuyên bố, từ hôm nay, những người đứng sau Vương Bình Nguyên toàn bộ sẽ bị sa thải. Bản thân sắp lìa đời rồi, còn muốn hãm hại nhiều nhân viên như vậy. Mọi người nghe tôi nói, chỉ cần tôi lên làm tổng giám đốc, chức vụ của các người đều sẽ được phục hồi. Đây là báo cáo khám sức khỏe tôi vừa nhận được. Các chỉ số đều hoàn toàn bình thường. Cảm ơn mọi người đã lo lắng cho tôi. Sao có thể? Rõ ràng tôi, chẳng lẽ là anh đã hạ độc Lâm tổng sao? Xin mời mọi người xem kỹ. Nếu giao tập đoàn vào tay loại người này, tương lai của Khuynh Thành Quốc tế sẽ thành ra thế nào đây? Mộng Kỳ, anh đưa em về nhà trước, tiện thể bốc cho em 2 thang thuốc bắc. Tạm thời đừng đối phó với Vương Bình Nguyên. Em còn muốn lợi dụng hắn để tóm được con cá lớn hơn. Lát nữa phải đi gặp phụ huynh của tôi rồi. Anh không thể ăn mặc quá tồi tàn được. Tôi nói này Tiểu Ức, cô thật là quá tàn nhẫn. Tôi đã đẹp trai rung động trời đất rồi, cô còn bắt tôi mặc bộ đồ đẹp trai thế này nữa. Cô khiến những người đàn ông khác sống sao đây hả? Tiểu Ức, cô sao thế? Chẳng lẽ nào cô vì muốn người nhà cô tin là thật, rồi chạy ra ngoài hú hí với đàn ông, rồi sau đó có thai rồi? Không thì sao cô lại nôn hoẹ thế? Tôi cắn anh. Không ngờ đấy nhỉ. Không ngờ cô cũng là một phú bà nhỏ đấy. Căn biệt thự này của cô không hề thua kém của Mộng Kỳ đâu nhé. Đương nhiên rồi. Nếu không thì sao nuôi nổi cái tên khốn nhà anh? Tiểu Ức, cuối cùng em cũng về nhà rồi. Mấy hôm nay anh đều đến tìm em. Tiểu Ức, sao anh ta lại đến đây? Chủ thiếu, tôi đã có bạn trai rồi, xin anh đừng như vậy nữa. Thế giới bên ngoài rất hiểm ác, có rất nhiều kẻ không có ý tốt. Tiểu Ức, đừng bị lừa. Tôi nói này vị công tử gì đó ơi, anh sẽ không phải đang nói chính mình đấy chứ? Chủ thiếu, cảm ơn ý tốt của anh, nhưng mà có bạn trai tôi ở bên cạnh bảo vệ tôi. Loại người mà anh nói sẽ không có cơ hội đâu. Từ Giai Ức, mày còn mặt mũi về đây sao? Trong mắt mày còn coi tao là bố không? Mày còn dám gọi tao là bố hả? Từ Hồng Nghiêm, không màng đến hôn ước gia tộc, chạy ra ngoài tìm đàn ông khác. Tao ra lệnh cho mày, bây giờ lập tức xin lỗi chủ thiếu, rồi bảo thằng nhóc này cút đi. Tiểu Ức tuổi còn nhỏ, khó tránh khỏi bị lừa gạt. Chuyện này cũng không trách nó. Nếu trách thì trách kẻ lừa đảo quá xảo quyệt. Nói thật cho các người biết nhé, tôi đã mang thai rồi. Cô Từ Giai Ức, dám chưa kết hôn đã có thai. Được lắm. Từ gia các người đùa dẫn Chu gia như thế đấy hả? Chuyện này chưa xong với các người đâu. Mày cút vào trong cho tao. Mày bây giờ mau bỏ cái của nợ đó ngay, rồi xin lỗi Chu tổng. Hy vọng nó có thể tha thứ cho mày. Bố ơi, con đã nói là con không thích Chu Văn Hào rồi. Tại sao bố phải ép buộc con? Chẳng lẽ con lại thấp hèn đến mức phải kết hôn với anh ta sao? Mày còn non quá. Mày có biết ai là người đứng sau gia tộc họ Chu không? Đó là gia đình Đông Phương.
Nếu chúng ta có thể kết thông gia với nhà họ Chu, thì sẽ có thể thiết lập quan hệ với nhà họ Đông Phương. Đến lúc đó gia đình họ Từ của chúng ta sẽ phất lên như diều gặp gió. Còn mày thì lại đi theo thằng nhóc đến từ cái xó núi nào? Mày nói cho tao biết, nó có công dụng gì? Có thể mang lại một nửa lợi ích cho Từ gia của chúng ta không? Xin mạn phép hỏi, Tiểu Ức có phải là con gái của ông không? Hay là công cụ kiếm tiền của ông? Mày, chưa đến lượt mày giáo huấn tao đâu. Với tư cách là một đứa con gái, nếu nó không mang lại lợi ích cho gia đình, thì là tao đã vô ích tốn cơm nuôi nó rồi. Nếu ông nghĩ rằng ông đã nuôi dạy cô ấy một cách vô ích, vậy thì tôi sẽ lo liệu việc đó cho ông. Ông hài lòng chưa? Ít tiền này có đủ không? Mày nghĩ mày có một tấm sắt trắng là có thể lừa được tao sao? Con trẻ thì khoe ít thôi, cẩn thận kẻo trẹo lưỡi đấy. Hiện nay, ông Đông Phương Hạo Nhiên, người đứng đầu gia tộc Đông Phương khỏi bệnh, tổ chức tiệc tại Đông Phương gia. Những người nổi tiếng hàng đầu ở Trung Hải, tất cả đều tham gia. Mày đi với tao, nhân tiện xin lỗi Chu công tử. Con không đi, mày không biết bữa tiệc này quan trọng thế nào sao? Đây là cơ hội tuyệt vời để mở rộng mạng lưới của nhà mày đó. Mối quan hệ của ba liên quan gì tới con? Trừ khi Tô Hằng đi cùng con, nếu không thì con sẽ không đi. Tốt, vậy thì hãy cho nó đi xem thử. Xã hội thượng lưu là gì? Tiểu tử, gia tộc Đông Phương chống lưng gia tộc Chu, mày xúc phạm không nổi đâu. Đến lúc đó, xảy ra chuyện gì, không thể sống sót rời khỏi Trung Hải, thì đừng trách tao không nhắc nhở mày. Tô Hằng, tôi sẽ đặt cho anh một vé tàu cao tốc đến Tùng Châu ngay. Anh chạy ngay đi, càng sớm càng tốt. Anh yên tâm, không cần lo cho tôi sẽ ổn thôi. Đi thôi, chúng ta hãy cùng nhau đi xem xã hội thượng lưu là gì. Gia đình Đông Phương này quả thực là gia đình đứng đầu ở Trung Hải. Lão Từ, anh Hùng, mời ngồi. Con gái ông không phải với Văn Hào nhà tôi có hồ nước sao? Sao lại với? Này, anh bạn, đừng hiểu lầm. Đó là tài xế của chúng tôi. Anh ấy đến từ vùng quê, muốn đến đây để mở mang tầm mắt, nên tôi đưa cậu ấy đến đây. Không đúng, cậu ta là một bác sĩ. Không đúng, chắc chắn là do tên lừa đảo này giả mạo làm thần y, chữa bệnh cho bố tôi. Vừa may, có một vị thần y khác xuất hiện, đã chữa khỏi bệnh cho bố tôi. Thế chẳng phải là sau này không cần lo cơm áo gạo tiền sao? Chữa khỏi cho Đông Phương lão gia, đó là vinh hoa phú quý hưởng không hết đấy. Chẳng phải sao? Nếu ông có thể kết giao với ông ấy, ông cũng sẽ thăng tiến vụn vụt thôi. Tiểu Ức, nếu con không muốn kết hôn với Chu thiếu cũng được, chỉ cần con có bản lĩnh câu được vị thần y đó. Thần y rách nát gì chứ, con đã có bạn trai rồi. Mày, chúng ta đi. Từ Giai Ức, hôm nay đến đây là để xin lỗi, cầu xin muốn tôi tha thứ sao? Đáng tiếc, dù hôm nay cô có quỳ ở đây, tôi cũng sẽ không cần cô đâu. Chu đại thiếu, anh có biết cơm có thể ăn bừa, nhưng lời không thể nói bừa đâu. Ông đây đã nói rồi, trước đây đồng ý kết hôn với cô ta chỉ là chơi đùa thôi. Cô thật sự nghĩ mình đáng giá lắm sao? Chu đại thiếu, chuyện sắp xảy ra sẽ rất đau đấy. Anh chuẩn bị sẵn sàng chưa? Tôi là người nhà họ Chu. Anh có biết sau lưng nhà họ Chu là nhà họ Đông Phương không? Anh mà còn dám đánh. Nhóc con, mày dám ra tay ở đây sao? Tao nói cho mày biết, nhà họ Đông Phương sắp đến rồi. Mày xác định rồi. Còn cả nhà họ Từ các người nữa cũng đừng hòng yên ổn. Sao mày còn không mau xin lỗi Chu công tử, cầu xin cậu ấy rộng lượng tha thứ. Mày đừng làm liên lụy đến nhà họ Từ chúng tao. Xin lỗi. Được thôi, tôi sẽ xin lỗi ngay đây. Chu thiếu gia, đây là cách tôi xin lỗi đấy. Thế nào, vừa lòng chưa?
Nếu chưa vừa lòng, tôi có thể tiếp tục xin lỗi. Cho đến khi anh vừa lòng thì thôi. Cái đồ xúc sinh nhà mày, mày hại tao rồi. Hại tao rồi. Thằng tạp chủng, tao nói cho biết, hôm nay mày đi đời chắc rồi. Nhà họ Đông Phương sắp đến rồi. Nếu bây giờ mày chịu dập đầu nhận lỗi với tao, tao sẽ cân nhắc tha cho mày. Tô Hằng, chúng ta đi thôi. Bằng không đợi họ đến rồi, chúng ta thật sự không đi được nữa đâu. Bê con, diễn xong rồi chạy không phải phong cách của tôi. Lúc nào rồi mà anh còn có tâm trạng nói đùa? Lúc này không thể nói đùa sao? Là ai? Gây chuyện trên địa bàn nhà họ Đông Phương của tôi. Đông Phương tiểu thư, cô phải lấy lại công bằng cho tôi đấy. Có chuyện gì? Nói đi. Là thằng tạp chủng này liên kết với con nhỏ này, cùng nhau lừa gạt tôi. Đệ tử Vân Nhi, bái kiến sư phụ. Mau đứng dậy đi, chỗ tôi không có quy tắc quỳ lạy. Như vậy không được. Ông nội từ nhỏ đã nói với tôi, phải hành lễ quỳ lạy sư phụ. Đây là lẽ trời đất. Vừa nãy là cậu chửi sư phụ tôi. Đông Phương tiểu thư, hiểu lầm rồi. Cô cho dù có cho tôi 100 lá gan, tôi cũng không dám sỉ nhục sư phụ cô đâu. Người đâu? Dẫn xuống đi. Đại ca, em quỳ lại nhận lỗi với anh. Anh hãy cầu xin Đông Phương tiểu thư tha cho tôi đi. Tội tử có thể miễn, tội sống khó thoát. Dẫn xuống đi. Sư phụ, quyền băng sơn của con luyện thế nào? Không tệ, tiếp tục cố gắng đi. Ngài Tô, Đông Phương lão gia, ngài muốn đến, sao không báo trước một tiếng? Lão già này đón tiếp không kịp thời. Đáng trách mà. Vị thiếu niên anh tài này chính là người đã chữa khỏi căn bệnh nan y cho tôi, cứu mạng lão già này. Thần y, ngài Tô. Tiểu ức, sao con không nói sớm cho bà biết về thân phận của ngài Tô? Con đấy, hóa ra tấm sách đó là thật. Con cũng không biết, hóa ra anh ấy lợi hại như vậy. Con nhất định phải sinh đứa bé này cho ba. Sau này con cứ đi theo cậu ấy. Cậu ấy đi đến đâu, con cứ theo đến đó, bám chặt lấy cậu ấy cho ba. Hóa ra con luôn là công cụ để ba tranh giành quyền lợi mà thôi. Nếu đã như vậy thì con sẽ bám rễ ở Tùng Châu. Cái nhà này cũng không cần về nữa. Đau lòng vì người cha vô trách nhiệm như vậy. Không đáng đâu. Giá như mẹ tôi còn thì tốt biết mấy. Xin nén đau thương. Nén đau thương. Anh nguyền rủa mẹ tôi. Làm ơn. Biểu cảm của cô buồn bã như vậy, lại còn vẻ mặt thê lương, rất dễ khiến người ta hiểu lầm đấy. Được chưa? Thực ra mẹ tôi đã mất tích nhiều năm rồi. Dù tôi tìm thế nào cũng không thấy. Không có chút tin tức nào. Mất tích. Mẹ cô tên là gì? Có lẽ tôi có thể giúp cô đấy. Anh thật sự có cách sao? Cảm ơn anh. Bao nhiêu năm nay tôi đã quen rồi. Không thử sao biết được. Cô cứ nói tên cho tôi biết đi. Mẹ tên là Hoa Du Nhụy. Sao vậy Tô Hằng? Sao anh lại có ánh mắt đó? Cô có chắc chắn tên mẹ cô là Hoa Du Nhụy? Chẳng lẽ tôi lại không nhớ nổi tên mẹ mình sao? Hoa Du Nhụy, sát thủ xếp hạng thứ 7 trên thiên bảng. Người đời gọi là nữ hoàng mặt lạnh Bách Hoa Sát. Bà ấy vậy mà lại là mẹ của Từ Giai Ức. Chưa từng nghe nói bà ấy có con cả. Mẹ cô mất tích vào ngày nào? Tôi muốn thời gian cụ thể. Qua ngày hôm nay là vừa tròn 3 năm rồi. Tôi ngày nào cũng nhớ cả. Hôm nay 3 năm trước vừa đúng là ngày diễn ra đại chiến giải đấu xếp hạng võ giới. Chẳng lẽ Hoa Du Nhụy thật sự là mẹ của Từ Giai Ức sao? Tên mẹ cô tôi đã ghi nhớ rồi. Có tin tức tôi sẽ báo cho cô. Giúp tôi điều tra một chút về thông tin của Từ Hồng Nghiêm, nhất định phải chi tiết. Đây không phải Lâm tổng của chúng ta sao? Đi cùng với công tử bột của cô sao?
Đúng rồi, những gì công ty cô giới thiệu cho tôi, những nhà máy nguyên liệu đó quả thật không tồi, giá cả phải chăng, chất lượng cũng không có gì để chê. Loại hàng đó chỉ có tập đoàn Thịnh Phú của các người mới coi trọng. Anh chẳng qua chỉ nhặt rác mà chúng tôi không cần thôi. Đến lúc tôi giành được nguyên liệu, xem các người khóc thế nào. The film was translated Thật and sao? narrated by M Media. Vậy chúng ta đánh cược đi. Nếu tập đoàn Khuynh Thành Quốc tế của chúng tôi giành được nguyên liệu, anh sẽ quỳ xuống trước mặt mọi người, gọi tôi là bố. Được. Đến lúc đó, xem ai gọi ai là bố. Yên tâm đi, sức mạnh của tập đoàn Khuynh Thành Quốc tế ai cũng thấy rõ. Họ nhất định sẽ chọn chúng ta. Vợ ơi, có anh ở đây, không cần sợ. Không phải vì có anh ở đây, mà là vì bản thân chúng ta vốn dĩ đã rất mạnh rồi. Chỉ cần lần này có thể giành được nguyên liệu nhập khẩu này, thì buổi họp báo tháng sau, chúng ta nhất định sẽ khiến mọi người kinh ngạc. Khiến mọi người kinh ngạc. Tôi thấy là lưu danh muôn đời thì đúng hơn. Sao anh vào được đây? Em yêu. Nói cho họ biết đi, anh vào đây bằng cách nào? Lâm Tổng, Phú Tổng là do sếp chúng tôi đặt cách, nên có thể vào phòng họp. Lần này các người không phải đấu thầu kín sao? Hắn vào đây rồi chúng tôi đấu giá thế nào? Đấu giá thế nào thì cứ đấu giá thế ấy thôi. Tập đoàn Khuynh Thành Quốc tế của các người không phải là hết tiền rồi chứ? Cũng không biết lần trước là ai mất 300 triệu làm tiền bồi thường nhỉ? Đừng lo, em đã bàn bạc kỹ với sếp của em rồi. Anh chắc chắn thắng được. Chúng ta đi thôi. Kiểu đấu thầu không công bằng này chúng ta không cần cũng được. Chỉ là lũ hề nhảy nhót thôi. Chưa đến giây phút cuối cùng, sao các người biết chúng tôi sẽ thua? Đừng quên giao kèo cá cược của chúng ta. Nhân lúc bây giờ còn chưa bắt đầu, các người mau chóng cút đi, bằng không lát nữa phải gọi bố, sẽ bị người ta bu lại xem đó nha. Được, bây giờ vở kịch hay bắt đầu. Bây giờ bắt đầu đấu thầu. Cuộc đấu thầu lần này là đấu thầu kín. Xin mời hai bên lấy điện thoại ra, đăng nhập hệ thống đấu thầu. Cuộc đấu thầu lần này gồm 3 lần đấu giá. Giành được gói thầu cuối cùng sẽ dựa vào kết quả lần thứ 3. Lần đấu giá thứ nhất bắt đầu. Lần đấu giá thứ nhất, Khuynh Thành Quốc tế thắng. Tiếp theo bắt đầu lần đấu giá thứ 2. Kết quả lần đấu giá thứ 2, The film Khuynh Thành was Quốc tế thắng. translated and narrated by M Media. Tiếp theo là lần đấu giá cuối cùng, lần đấu giá thứ 3. Không thể nào. Sao cả 3 lần đều là Khuynh Thành Quốc tế thắng? Tô Hằng, thằng nhóc cậu có phải đã cấu kết với cái tên họ Chu kia để cùng hại tôi không? Chuyện gì thế này? Không phải đã nói rồi sao, để tập đoàn Thịnh Phú thắng mà. Các người đã khống chế giá thế nào? Bởi vì các người đã bị sa thải rồi, cho nên căn bản không có cách nào khống chế giá được. Cái gì? Tôi bị đuổi việc rồi. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Tôi đã sớm chào hỏi nhà họ Đông Phương rồi. Em có đấu thầu hay không? Nguyên liệu đều là của anh. Con trai, mau đến gọi bố đi. Bố. Vợ ơi, anh về rồi. Về rồi hả? Cánh tay anh sao thế? Máu. Anh đừng dọa em nha. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Vừa nãy trên đường về, anh bị tai nạn xe rất nghiêm trọng, bị nội thương rất nặng. Anh đừng gấp, em gọi xe cứu thương cho anh ngay đây. Đã không kịp nữa rồi. Nếu có kiếp sau, em còn nguyện ý làm vợ anh không? Bây giờ là lúc nào rồi? Anh còn tâm trạng nói mấy lời này nữa? Bây giờ khoảng 9 giờ tối, rất thích hợp để nói chuyện này.
Thời gian của anh không còn nhiều nữa. Em vẫn chưa trả lời anh. Có đồng ý làm vợ anh không? Em đồng ý. Anh sống đi mà. Được, anh nghe lời em. Anh sẽ sống mà. Anh lừa em. Lừa gạt tình cảm của em. Này, vợ ơi, em nói xem chúng ta kết hôn được 1 tuần rồi. Khi nào em mới có thể thật sự chấp nhận anh đây? Anh để em suy nghĩ kỹ đã. Vậy hay là chúng ta thử ngủ cạnh nhau trước đi. Được rồi, nhưng chỉ là ngủ đơn thuần thôi nhé. Anh không được động vào em một chút nào. Được, nghe lời em hết. Vậy em đi tắm trước đây. Cứ đồng ý trước đã. Chờ lát nữa thời cơ đến thì mọi chuyện sẽ không do cô ấy quyết định nữa.